Xin chào các bạn nhỏ. Các bạn ơi, cây xanh cho chúng ta một không gian thanh mát và giúp môi trường trở nên tươi đẹp đó các con. Để bảo vệ cây xanh, bạn nhỏ trong bài thơ của cô đã tưới cây như thế nào nha. Cô sẽ đọc cho các bạn cùng nghe nè. Bài thơ bé tưới cây. Từng giọt nước tí xíu rơi trên từng lá xanh, em nâng niu từng mầm cây đang nhú. Từng giọt nước rơi trên những cánh hoa nho nhỏ, có vài tia nắng vui chiếu trên cành lung linh. Em gieo hạt mầm nhỏ, đợi từng ngày chớm nảy, vui mừng reo khắp ngõ, hạt giống sinh con rồi. Các bạn nhỏ ơi, trong bài thơ này, bé đã tưới cây cho cây được phát triển tốt nè. Ngoài ra bé còn gieo hạt, rồi đợi từng ngày cho cây nảy mầm nè. Rồi khi cây nảy mầm, bé vui mừng reo lên, hạt giống đã sinh con rồi. Các bạn ơi, khi chăm sóc cây, chăm sóc bất cứ những động vật quanh mình nè, và nhất là chăm sóc những người chúng ta yêu thương, khi đạt những thành quả tốt thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là hạnh phúc. Bởi vậy, các con sẽ tập cho mình thói quen yêu quý thiên nhiên, yêu quý cây cỏ, yêu quý tất cả những gì trong cuộc sống này, để chúng ta cảm thấy luôn hạnh phúc khi được sinh ra trong cõi đời này nha các con. Cô chúc các con khi đi chơi gặp nhiều cái cây đẹp nè, nhiều bông hoa xinh nè, và nở nụ cười tươi nha các con. Cô chào tạm biệt.